Thời gian của chúng ta nơi có những con người hiểu lầm chất phát và đầy tình cảm. Chú sĩ là cố nhạc sĩ Thanh Sơn đã viết lên một ca khúc gần gũi với người miền Tây sông nước Việt Nam của chúng ta. Cho nên các nhạc sĩ không những ngợi ca chánh pháp, ngợi ca Đức Thế Tôn, hát về quê hương đất nước, mà các nhạc sĩ còn tô vinh vẻ đẹp của đất nước mọi miền của Việt Nam chúng ta. Một bài hát đậm đà mang tính chất dân ca miền Tây quê tôi của tác giả Cao Minh Thu được trình bày với giọng ca thánh thoát cao vút của nữ ca sĩ Thi Mai. Cô đã bán bánh ngon, mua giùm em nha anh, bánh tía
gò Wow. Cà Mau mến yêu cuối đời u minh sông muối, ngọc hiển ranh tàu cho nhớ thương nhiều Cà Mau, ruộng xanh tốt tươi bao đời nuôi ta khôn lớn giữa lúa quê mình, đó là miền Tây quê tôi. Anh hai chị ba, anh Long chị Ngọc nè, mua giùm bánh mía miếng thơm nè. Xin cảm ơn.